dưới kia thấy hai anh em đang kiểu Michael dưới này. Rồi ngồi lùi lên đây nào. Trời ơi đứng xa đấy hí hí làm cái gì. Ngồi lùi lên đây. Nào anh Ngọc Đường, em nhờ anh Ngọc Đường đi. Gọi tất cả mọi người lên đây. Okay, everybody, please attention. Go near to the stage so we can enjoy and watch the legend from our MJFCVN to Michael. Thank you. Nào ai chụp ảnh cùng idol, chụp nhanh nào. Come on. Ok, Hannah luôn luôn có phần rồi, xin mời. Chụp ảnh xong là nhớ phải đăng ký học Michael nhá. Ok, có thể là khán giả đã tụ tập khá đông đủ rồi. Anh Tú sẵn sàng chưa? Mọi người sẵn sàng chưa? I see some foreigners over there. I see some foreigners over there. So please, you guys. Michael Jackson message is we are the world. So please come and enjoy the performance. So... Ok, chúng ta sẵn sàng cho Tú Michael chưa? Everybody, I give it to you, the one and only Tú Michael from MJFC VN. Woo! Let's go, let's go. Come on, come on. Woo! Hey, anh em sẵn sàng chưa? Hey! Yeah. Tú Michael, come on. Hands up. Woo-wee. What you got? Yeah. Say, mọi người cùng một tràng pháo tay nào. Let's go. Say. Và đây là Tú Michael, everybody, make some noise. She dreams of fame, she changed her name to one that fits the movie screen.
again. That's it. Don't stop, don't stop. Dance break, come on. She dreams of fame, she takes her name to one that fits the movie screen. She's headed for the big time, that means she's going Hollywood. She's going Hollywood tonight, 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 she's going Hollywood. She's going Hollywood tonight. It's true that you may never ever Hollywood, Hollywood, yeah. because again, baby. Funkin', funkin'. Hands up, hands up, hands up, come on. Give it up, give it up, give it up, come on. Do my go, do my go. Come on, come on, let's do it. She's Hollywood. What you got, what you got, what you got, y'all? Hollywood. She's Hollywood. Everybody, do my go. She's Hollywood. Anh em vỗ tay thật là to xem nào. Come on. Woo, cảm ơn anh Tú rất là nhiều. Ok, ok. Rồi, hít thở, hít thở. Rồi, Thank you so much. I will return. I'll be back. Woo! rồi mọi người một tràng vào tay cho anh Tú được không ạ? Rồi, chương trình chúng ta chưa kết thúc đâu. Sẽ tí nữa.